Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu làm món nem chua chay thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức này. Công thức làm đơn giản lắm ha, nhưng mà Diễm thấy vị ăn rất là giống nem chua mặn luôn. Mình sẽ dùng đu đủ để mình thay thế giống như là bì và có thêm phần thịt nguội chay, ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món nem chua chay với Diễm nha. Để tạo cái độ kết dính và cũng giúp cho nem nó giòn thì mình sử dụng bột rau câu. Đây là bột rau câu giòn nha. Một gói này nó có trọng lượng là 25g và mình dùng hết cái gói luôn. Cho rau câu vào nồi. Tiếp theo mình nêm vào đây 15g muối. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 120g đường và 2g hạt nêm nấm. Nếu mà mình không có hạt nêm nấm thì mình nêm hạt nêm bình thường, hạt nêm rau cải vẫn được. Diễm dùng hiệu này nha. Về nước thì mình cần 650ml và nước này ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Sau đó mình sẽ dùng cái phới lòng đó và mình khuấy. Mình khuấy để cho rau câu nó thấm nước đều thôi, chứ không cần phải khuấy cho đường tan cũng được. Để tạo màu cho cái miếng nem nhìn nó hấp dẫn hơn thì Diễm có cái hũ màu này. Mình dùng màu đỏ thực phẩm hay là màu hồng cũng được nữa. Mình cho tí xíu nha, khoảng 1/10 muỗng cà phê. Nếu mà mình dùng màu nước thì mình cho khoảng 2 giọt. Lúc này mình lấy cái phới lòng đó và mình sẽ khuấy cho đường nó tan hẳn và màu nó cũng tan ra hết nha. Rồi mình để cho rau câu nó nghỉ 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị đu đủ. Đu đủ mình dùng là đu đủ xanh và một trái như vậy thì Diễm có cân nó được 640g, là mình làm vừa đủ cho công thức nem này luôn. Đu đủ mình sẽ gọt vỏ, sau đó mình mang mình đi rửa lại cho sạch nha. Gọt bỏ cái phần vỏ xanh này đi. Sau khi rửa sạch xong thì bây giờ mình bào ra thành từng sợi nha. Nếu mà mình không có đồ bào thì mình cắt cũng được, nhưng mà lưu ý là mình phải cắt cho nó nhuyễn chút. Đó, cái phần ruột bên trong và phần hạt thì mình bỏ đi. Thì Diễm có cân lại, Diễm thấy nó dao động từ 450g cho tới 500g là đủ ha. Mình nêm vào đây 50g đường. Tiếp theo là 5g muối. Đường và muối đó sẽ làm cho đu đủ nó ra nước nhưng mà vẫn giữ được cái độ giòn. Đó, mình trộn lên ha, trộn cho thiệt là đều. Rồi mình để cho đu đủ nó nghỉ khoảng 30 phút là mình có thể mang mình đi trộn vào nem được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần thịt nguội chay. Thịt nguội chay này thì Diễm mua ở trong tiệm Việt và nó là cái loại đông đá. Một cây thịt như vậy thì nó có cái trọng lượng là 500g và mình sẽ dùng hết luôn. Thịt nguội này Diễm ăn thì Diễm thấy cái vị rất là vừa ăn và nó dai. Còn nếu mà mình ở Na Uy mà mình không tìm được cái thịt nguội chay này thì mình có thể mua ở trong siêu thị Na Uy cái loại này. Về cái vị thì Diễm thấy cũng rất là ngon, nhưng mà Diễm thấy nó hơi mềm. Nhưng mà nếu mà mình tìm không có thì mình thay thế cũng được. Thịt nguội chay này mình để cho nó tan đá hẳn ha. Rồi bây giờ mình cắt nhỏ. Mình sẽ cắt nhỏ để mình xay, cho khi mà mình cho vào trong nem mình trộn nó sẽ đều hơn. Nếu mà mình không có máy xay thì mình cắt nó nhuyễn thành từng sợi cũng được ha. Diễm có cái máy xay, vì vậy Diễm thấy cho vào mình xay nó vừa nhanh mà nó tiện nữa. Trường hợp mà mình không tìm được cái thịt nguội chay, mình có thể thay thế bằng sườn chay hoặc là những loại thịt chay khác cũng được. Đó, Diễm dùng cái cối này nè để Diễm xay. Thì cái lượng thịt nó cũng hơi nhiều đó, vì vậy Diễm chia ra làm 2 lần. Và khi xay thì mình cứ ấn nút mình xay cho tới khi mà mình thấy nó vừa nhuyễn là được. Cũng đừng có nhuyễn quá, cũng không có ngon. Tại vì khi ăn mình ăn trúng miếng thịt nguội nó thơm và nó dai nữa. Đó, để Diễm mở ra cho mình xem. Vừa nhuyễn như vậy là được ha, hoặc là to hơn chút cũng được, đừng có nhuyễn hơn nữa. Sau khi xay thịt nguội chay xong, mình để ở đây để mình đi chuẩn bị những cái gia vị để mình nêm vào trong nem. Ăn chay nếu mà mình ăn chay trường thì mình không có ăn tỏi. Nếu mà mình không ăn tỏi được thì mình thay bằng cái phần trắng của baro nha. Tỏi thì Diễm dùng 4 tép tỏi như vậy. Mình sẽ đập dập, sau đó mình bằm ra cho nhuyễn. Thật ra nem thì cần phải có tỏi nó mới lên được cái mùi ha. Nhưng mà Diễm cũng có làm thử với baro thì Diễm thấy cũng ngon.
Để tạo cái độ cay á, thì Diễm có thêm một cái trái ớt này, Diễm cân được 15g. Nếu mà mình thích ăn cay hơn nữa thì mình dùng ớt hiểm ha, cái ớt này nó chỉ the the thôi. Và mình cũng cắt nhỏ, sau đó mình bằm nhuyễn và mình để sang một bên. Bây giờ mình đi bắt một cái nồi lên bếp để mình xào cái thịt nguội chay. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, Diễm dùng dầu hướng dương. Và tỏi băm hồi nãy đó, mình sẽ lấy ra 1/2 để mình xào chung với lại thịt nguội chay cho nó thơm. Mình để lửa trung bình ha, và mình đảo. Khi mà mình thấy dầu bắt đầu nó nóng nè, tỏi nó sôi lên như vậy và nó vừa thơm chứ không có vàng nha, là mình thấy thịt nguội hồi nãy mình xay đó, mình cho vào liền. Nếu mà mình xào tỏi vàng quá thì ăn nó dễ có cái vị đắng. Rồi mình cũng giữ cái lửa trung bình nè, mình đảo thiệt là đều. Nếu mà mình dùng cái sườn chay hoặc là thịt chay khác á, thì mình phải nêm lại nha, cho nó đậm đà. Tại vì cái thịt nguội chay này nó đã nêm rồi. Đó, mình xào cho tới khi mà mình thấy khói tỏ lên nhiều và thiệt là thơm thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm cũng đảo thêm tí xíu cho nó nguội chút. Để bây giờ mình lấy đu đủ đó mình cho vào trong đây. Mình đảo khoảng chừng 1-2 phút là được ha. Đu đủ sau khi mà mình ngâm được 30 phút á, thì mình bóp nó ra nước. Như vậy á, giúp cho nem để được lâu. Đồng thời mình cứ ướp đường với muối á, thì ăn á, cái đu đủ nó cũng có cái vị nó ngon hơn. Đó, mình dắt cho nó vừa ráo là được ha. Mình đừng có lo là nó bị mềm nha, vẫn giữ được cái độ dai và giòn. Đó, mình thấy cái lượng nước nè, mình bỏ cái nước này đi. Bây giờ mình sẽ tơi những cái đu đủ này ra ha, tơi nó ra đều để khi mà mình trộn á, nó sẽ được đều hơn. Những cái món chay á, đa phần là rau cải, vì vậy làm cũng nhanh và Diễm thấy ăn nó vừa bổ dưỡng và mình biết cách làm thì nó cũng rất là ngon. Rồi mình lấy cái phần tỏi băm hồi nãy còn lại đó mình cho vào. Rồi mình cho ớt nè. Tiêu á, thì Diễm dùng tiêu nguyên hạt 16g là 2 muỗng canh. Và mình chỉ giã sơ ra thôi, giống như cho cái hạt tiêu nó bể ra đó. Như vậy á, thì Diễm thấy mình ăn nó ngon hơn và nó không làm cái nem nó bị đen. Đó, mình cho tiêu vào luôn. Rồi bây giờ mình đeo bao tay ha, và mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Nên trộn kỹ chút nha, tại vì cái đu đủ á, với lại cái phần thịt nguội chay này nó khó đều. Đó, mình trộn thật là đều như vậy. Rồi để ở đây, bây giờ mình đi nấu cái rau câu. Rau câu này là mình đã ngâm được 30 phút rồi ha. Bắt lên bếp á, thì mình sẽ để cái lửa lớn nha, và mình khuấy đều. Mình nấu cho cái rau câu này nó sôi lên. Khi mà nó sôi á, thì mình thấy nó tỏi hơi nước nhiều nè, mình ngừng mình kiểm tra. Và lúc này cái rau câu nó cũng sệt lại nữa. Vì cái lượng nước nó ít đó, vì vậy lúc nấu á, mình chịu khó mình khuấy nha, tránh cho rau câu nó bị động, nó cháy ở bên dưới. Đó, Diễm thấy rau câu bắt đầu nó sôi lên như vậy thì Diễm lấy 120ml giấm á, giấm này là giấm 5%, mình cho vào rồi mình khuấy thiệt là nhanh. Mình cho vào lúc nước sôi như vậy thì cái mùi giấm nó cũng bớt bị hăng nữa. Đó, giờ mình thấy rau câu nó sôi trở lại thì lúc này mình hạ xuống lửa trung bình nha. Và nếu có bọt á, thì mình hớt sơ cái bọt đi. Và mình nấu ở cái lửa trung bình này thêm khoảng 1 cho tới 2 phút nữa. Mình nấu kỹ á, thì nem mình để lâu nó không có bị ra nước. Đó, cái này là Diễm nấu được gần 2 phút nè, thì Diễm nhắc khỏi bếp và Diễm cho liền vào trong cái hỗn hợp đu đủ và thịt nguội chay luôn. Rồi mình dùng đũa đó mình trộn cho thiệt là đều nha. Mình trộn đều như vậy để khi mà mình ăn á, hoặc là mình cắt ra cái cục nem nó chắc, nó không có bị bể. Khi mà mình thấy nó thật là đều rồi thì mình sẽ cho ra khuôn luôn. Thì mình thích ha, nếu mà mình thích cái miếng nem nó mỏng thì mình cho cái khuôn nó to hơn. Diễm có cái khuôn này, cái kích thước của nó là 22 x 28 cm. Thì cho hết cái lượng nem này vào á, thì Diễm thấy vừa đủ. Và lúc cắt á, thì mình cứ canh. Mình thích cái miếng nem dày thì mình cắt cho nó to hơn thôi. Hoặc là mỏng thì mình cắt nó mỏng lại. Mình trải ra cho thật là đều nha. Đó, Diễm lấy cái cây quýt bột nè, mình tém cho nó chặt và nó mịn như vậy thì khi mà nó đông lại nó sẽ đẹp hơn. Rồi mình lắc nhẹ ha, mình đập vài cái cho giống như nếu mà nó có bọng khí thì nó sẽ bị vỡ ra.
Rồi mình để cho cái khuôn nem chua này nó thiệt là nguội ha. Khi nguội thì nó sẽ đông cứng lại. Cái này là Diễm để được gần 3 tiếng nè. Mình thấy nó đông vì cái dành này nó như nó tách ra khỏi cái khuôn luôn. Mình lấy ra rất là dễ. Và khi mà mình sờ lên trên mình thấy nó cứng, nó chắc lắm nha. Như vậy thì mới đạt. Lấy ra dễ lắm. Nó chỉ cần úp cái khuôn là mình lấy ra được. Rồi mình chia ra luôn ha. Thì như Diễm nói đó, tùy mình thích cái miếng nem to hay nhỏ thì mình cứ chia đều ra thôi. Thường Diễm thấy á, mình chia ví dụ như khoảng cỡ 4 x 4 cm á, thì nó vừa. Miếng nem đạt á, là khi mà mình cắt ra nó vẫn còn nguyên miếng rất là đẹp ha, nó không có bị nứt hoặc là bị bể. Như vậy khi mà mình ăn thì nó bở, nó lại không có ngon. Để Diễm quay gần cho mình xem, rất là chắc luôn. Và mình nhìn ha, cũng giống nem mặn lắm. Mình có thể để từng miếng như vậy vào chung một hộp và mình cất vào trong tủ lạnh, hoặc là mình có thể gói riêng từng miếng. Gói riêng từng miếng thì nhìn nó sạch sẽ và nó đẹp hơn. Mình để một cái lá rau răm nè và một lát ớt. Nếu mà mình thích tỏi thì mình để thêm một lát tỏi nữa và mình gói lại thôi. Nem chua chay này khi mà mình ăn trúng miếng đu đủ nó giòn sần sật nè, rồi thêm cái vị chua ngọt nữa, hấp dẫn lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được nem chua chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.